Má nổ quá. Kỷ nguyên hải tặc. Game One Piece chuẩn nguyên tắc, cam kết tính năng độc quyền, update không hồi kết. Tải game này, kỷ nguyên hải tặc.com. Kaido chưa thức tỉnh hoàn toàn trái ác quỷ, bí ẩn thực sự đằng sau thức tỉnh của trái ác quỷ hệ Doan. Hello, xin chào toàn thể anh em của Băng Tặc Săn Soi đã đến với video tiếp theo của bọn mình và chúc anh em một ngày tốt lành nhá. One Piece đang dần đi đến phần kết của bộ truyện khi mà đã đến arc cuối cùng mang tên là Final Saga. Tuy nhiên, việc làm anh em One Piece vẫn chưa hết bất ngờ và sốt sột vẫn là dạng Revive, sự thức tỉnh của trái ác quỷ của Luffy tại Wano. Và hơn nữa, nó cũng không đơn giản là trái Gumu Gumu no Mi, lại là trái ác quỷ doan thần thoại Hito Hito Model Nika, thần mặt trời. Việc thức tỉnh trái ác quỷ của Lù lần này thì không chỉ là bước ngoặt để có thể đánh bại Kaido, mà qua đó còn là mở màn cho bí ẩn về sự thức tỉnh của trái ác quỷ hệ Doan, đặc biệt là doan thần thoại. Vậy vấn đề cốt lõi của việc thức tỉnh này ra sao? Làm sao để đạt được hình thái sức mạnh này vẫn là một dấu hỏi lớn. Vì hệ Doan thì cũng là một hệ trái ác quỷ thú vị khi mà dường như nó có một linh hồn cụ thể của một loài động vật hay là một vị thần nào đó. Và hôm nay mình sẽ mạnh dạn đưa ra giả thuyết khá hay ho về sự thức tỉnh của trái ác quỷ hệ Doan nhé. Mời anh em chúng ta sẽ cùng đến với bí ẩn thực sự đằng sau thức tỉnh của trái ác quỷ hệ Doan. Let's go!
Về tổng quan, như mình nói ở trên, với việc phát triển sức mạnh nhanh chóng của Luffy tại Wano, đặc biệt thức tỉnh trái ác quỷ hệ Zoan, hơn nữa còn là Zoan thần thoại, đã tạo ra một cơn sốt nóng hổi, khơi dậy nhiều cuộc thảo luận thú vị về việc điều gì sẽ thực sự xảy ra khi mà thức tỉnh trái hệ Zoan và cách thức tỉnh nó sẽ ra sao. Tại sao Luffy có thể thức tỉnh ngay tại trận chiến, trong khi đó thì lão già gân Kaido với danh hiệu tứ hoàng nhiều năm, trải qua biết bao nhiêu cuộc chiến lại không thể thức tỉnh trái ác quỷ và lại để thằng nhóc từ Biển Đông đến bón hành và thất bại. Nói đến đây, có lẽ anh em cũng sẽ cho rằng là nó không đúng nhá. Bởi một kẻ mạnh như Kaido sao có thể là chưa thức tỉnh được trái ác quỷ được. Tuy nhiên thì mình tin rằng Kaido thực sự là chưa thức tỉnh được trái Zoan của mình hoàn toàn, mà lúc đó nó chỉ ở ngưỡng là sắp thức tỉnh mà thôi. Về vấn đề này, mình sẽ giải thích thêm ở phần sau của video nhé. Có thể nói việc thức tỉnh trái ác quỷ, đặc biệt là trái ác quỷ hệ Zoan là một điều hiếm có ở trong One Piece. Và theo mình phương pháp để đạt được hình thái thức tỉnh này cũng vô cùng khó và cần điều kiện thích hợp. Sau đây là việc mà mình sẽ phân tích về việc thức tỉnh riêng của hệ Zoan, đó là cách để thức tỉnh toàn bộ sức mạnh của trái quỷ hệ Zoan và cái chết của người dùng. Nghe thì có vẻ đáng sợ đấy, nhưng mà ý thực sự ở đây đó là cái chất lâm sàng của cơ thể không còn phản hồi và ý thức bản thân bị tê liệt hoàn toàn. Sao có thể thế được nhỉ? Chắc rất nhiều anh em đang thắc mắc như vậy. Vậy chúng ta sẽ cùng phân tích nhé. Những hình thức Zoan đã thức tỉnh. Hiện tại chúng ta biết được với 3 trường hợp đã được xác nhận rõ ràng nhất về việc đã thức tỉnh trái ác quỷ hệ Zoan, đó là bảo vệ tại Impel Down, Ulu nhà ta và gần đây nhất đó là Rokushi. Với những bảo vệ dưới Impel Down, ta được biết đến đoạn này khi mà đã thức tỉnh trái ác quỷ hệ Zoan, cơ thể to lớn cùng với đó là sức mạnh và tốc độ được tăng lên đáng kể và dường như có khả năng hồi phục mạnh mẽ. Đây đích thực là những biểu hiện của một kẻ khi mà đã thức tỉnh trái ác quỷ hệ Zoan, và hơn nữa chúng cũng có thể chuyển hóa thành những loại Zoan mới hơn so với chúng ta thường thấy khi mà ở Zoan thường. Tuy nhiên, những kẻ bảo vệ này lại có vẻ bị hạn chế về não bộ, tâm trí thì không bình thường và không thể nói được. Có vẻ là tâm trí chúng bị chiếm lấy hoặc việc họ biết trước trong tiềm thức chỉ làm theo mệnh lệnh. Và gần đây ta lại có thêm Luffy đã thức tỉnh trái Zoan báo đốm của mình. Hành động của Luffy khi mà gặp lại Luffy có vẻ liều lĩnh hơn, cũng không thèm nghe lời đồng đội. Luffy bật luôn hình dạng thức tỉnh lao vào đánh với Luffy ngay, mặc dù Lu lúc này cũng đã trở thành tứ hoàng và vừa đánh bại Kaido. Rõ ràng đây không phải một hành động hợp lý của Luffy, đặc biệt hơn đó là một CP0. Theo cảm nhận của mình, dường như Luffy đã trở nên hoang dã và liều lĩnh hơn như một chú báo hoang thực thụ, có phần khác so với một cựu của CP9 điềm tĩnh, nhẫn nhịn và có toan tính như ở Water 7 mà chúng ta đã từng biết. Và cuối cùng là Ulu nhà ta. Sau 2 lần chiến đấu với Kaido thì lúc đã bất tỉnh và mắt trắng dã ra, sau đó thì vẫn trở lại và chiến đấu tiếp. Tuy nhiên, ở lần bị Kaido đánh gục lần thứ 3 lại có một điều đặc biệt mà ít ai chúng ta để ý. Đó là thay vì mắt trắng ra bất tỉnh thì lần này đôi mắt của Luffy đã bị thâm đen. Chính Momonosuke lúc này cũng đã nói rằng không thể nghe thấy giọng nói của Luffy nữa. Chi tiết dù nhỏ này mà rất quan trọng khi mà trước đó đã bị Kaido đánh gục. Momonosuke vẫn có thể nghe thấy giọng nói của Luffy và thậm chí còn truyền tiếp cho Lu một tin nhắn. Vậy lẽ nào tại thời khắc đó Lu đã bị chết lâm sàng, mất nhận thức hoàn toàn về cơ thể và tâm trí? Những điều trên thì chính là cái cần được nói tới, đó là việc thức tỉnh trái Zoan thực sự liên quan đến vấn đề linh hồn ác quỷ Zoan chiếm hữu tâm trí người sử dụng và trở lại hình dạng nguyên thủy nhất của Zoan. Luffy và hình dạng thức tỉnh. Theo như những dẫn chứng về 3 dạng thức tỉnh ở trên thì mình cũng đã có kết luận rằng việc chết và mất nhận thức hoàn toàn sẽ là điều kiện để thức tỉnh trái Zoan. Theo đó, khi mà Luffy lãnh chọn một đòn bát quái sấm sét của Kaido thì Luffy lúc này đã không còn nhận thức, gần như là đã chết rồi. Lúc này điều kiện đã đủ, Luffy thức tỉnh trái ác quỷ của mình. Thần mặt trời đã chiếm hữu được thể xác và tâm trí Lu và đã trở thành sức mạnh nguyên thủy. Chính điều này đã đột phá từ Gomu lên thành hẳn hệ Zoan thần thoại Thái Dương, hình thái nguyên thủy nhất của trái ác quỷ này. Chi tiết trái tim Luffy đập lại nhanh hơn lúc mà Luffy hồi sức ở dạng Fear Fight đã nói lên điều này. Có một pha chiến đấu Luffy bị Kaido đánh gục ở dạng thức tỉnh, trái tim Lu đã đập lại hồi sức cho Lu như chưa có điều gì xảy ra. Đây thì rõ ràng là một điều mà một người bình thường không thể nào làm được. Ngoại hình Lu thì thay đổi sang trắng, tính cách cũng có đôi phần đổi thay khi mà Luffy liên tục cười không kiểm soát, liên tục nói rằng Lu vui như thế nào. Cả hình dáng lẫn tính cách đã có phần thay đổi như thể là chính Joy Boy vậy. Luffy có phần thành Joy Boy cũng được chứng minh khi mà chính Junisa cũng đã cảm nhận sự xuất hiện của Joy Boy.
Vậy điều đặt ra ở đây đó chính là sự thức tỉnh của trái ác quỷ Doan, đó là việc chết đi, mất ý thức và qua đó sức mạnh Doan mới có thể chiếm lấy một phần tâm trí và bộc lộ ra sức mạnh nguyên thủy nhất. Điều này có nghĩa là bình thường, người sở hữu sức mạnh trái Doan với nhận thức 100% chỉ mượn sức mạnh Doan để biến đổi và chiến đấu. Nhưng khi mất toàn bộ ý thức, tâm trí Doan chiếm lấy và vực lên sức mạnh. Lúc này thì sức mạnh Doan được kích hoạt toàn bộ và người dùng lúc này chỉ còn nhận thức là 50%. Sức mạnh Doan nguyên thủy để chiến đấu chiếm một nửa, tiềm thức người dùng chỉ còn một nửa. Điều này lý giải cho việc là tâm trí không ổn định của những kẻ bảo vệ ở Impel Down, sự liều lĩnh như một chú báo hoang của Lucy hay hình dáng Joy Boy thoáng qua ở trong lù. Nếu anh em chưa tin thì có một chi tiết sẽ củng cố mạnh mẽ giả thuyết này. Đó là khi Kurosei nói về trái ác quỷ của Luffy. Mặc dù nói thì không thành lời, nhưng mà Kurosei đã đề cập rằng trái ác quỷ Doan có suy nghĩ của riêng chúng và trái Nika đã tích cực lẩn tránh chính phủ thế giới. Mặc dù ban đầu ai cũng nghĩ điều này chẳng có gì khác ngoài ý nghĩa là biểu tượng, nhưng mà ý tưởng về việc các loại trái cây hệ Doan có trí óc, tâm trí của riêng chúng đã được gợi ý xuyên suốt ở trong câu chuyện rồi. Trái ác quỷ hệ